So, what you will do, so you will see that the underlying words would have the specific context in the sentence, and I would like you to paste on the meaning context of each sentence. You will find the meaning of each word which are underlined in the sentence. Ok, mình sẽ dựa vào ngữ cảnh của những cái câu từ 1 tới 7 để mình tìm hiểu, mình đoán nghĩa của những cái từ gạch dưới, và mình sẽ nối với nghĩa, tìm nghĩa của nó nằm ở trang cột kế bên, definition ở bên đây. Alright, I think that you need 7 minutes to do the exercise. Mình cần khoảng 7 phút để mình làm bài này. Okay, now please answer and try to do this exercise together quickly.
Rồi, được không ạ? Rồi mình làm từ từ ha. We heard some weird noises last night. We didn't know what they were. Ok, ở đây mình có cái từ weird. Tôi đã nghe một số cái âm thanh tiếng động nó weird hồi tối hôm qua và tôi không nghĩ, tôi không biết chúng là cái gì. Alright. Thì mình nhìn xem một lượt những cái definition ở bên này. To make someone feel afraid, to support and agree with someone very much. Serious study of a subject or to discover new ideas or information. Animals that may not exist in the future, strange, not existing anymore, and G, a type of sound in the body that can evolve and develop into any other kind of sound in the body. Khi ta làm bài tập dạng này thì các anh chị nên để ý cái phần đầu tiên đó là liên quan tới từ loại. Ta sẽ làm nhanh hơn, đúng không? Ví dụ ở trong đây mình thấy some weird đã đứng trước chữ noise là danh từ, vậy thì weird đây có thể là một tính từ. Và nếu mà so với những tính từ, những động từ, những từ loại trong đây thì mình chỉ thấy có mỗi câu y là liên quan tới tính từ, còn những cái còn lại là đa số là danh từ và động từ hết. Cho nên động từ ở đây, tính từ ở đây mình sẽ chọn nó là y, strange. Ok, strange, kỳ lạ, had the same meaning with weird. Thường người ta sẽ dùng cái chữ weird trong văn nói khá là nhiều. Is weird, chẳng hạn. Number 2, walking alone in the strange city at night scares me. I always try to walk with other people or take a taxi. Alright, we have the verb scare. Okay, walking alone in a strange city at night scares me. Alright. Cái chuyện mà đi bộ trong một cái thành phố kỳ lạ scare tôi, và tôi lúc nào cũng cố gắng là đi cùng với người khác, được không? Hoặc là take a taxi. Với cái chỗ này mình thấy đó là một cái động từ, đúng không? Động từ thì mình sẽ có một vài động từ ở trong đây. Ví dụ như câu A, câu B. A, B, đúng không? Câu đi thì câu F thì nó không hợp, existing anymore thì không có hợp. Cái chỗ này mình hiểu giống như là một cái verb in gì đó, mình cũng sẽ cần một cái nào đó tương tự hoặc là tính từ để trong đây. Rồi nếu mà động từ thì mình sẽ có hai cái, make someone feel afraid, làm cho ai đó cảm thấy e sợ, và câu B, to support, nghĩa là hỗ trợ và thỏa thuận, đúng không? Hoặc là đồng ý hoặc là thống nhất. Vậy thì cái mà mình thấy hợp lý nhất đó là câu A, được không? Đe dọa, khiến tôi sợ hãi, được không? 3. Chimpanzee need our protection because they are an endangered species. There aren't many of them in the world anymore. So we have the phrase endangered species. Chimpanzee là mình hiểu giống như là một cái loài vượn, đúng không? Cần cái sự bảo vệ của chúng ta trước khi chúng là những cái loài động vật mà bị endangered, có nghĩa là bị có thể là bị tuyệt chủng hay gì đó. Ở đây mình gợi ý cái từ đó là extinction, có nghĩa là bị tuyệt chủng. Đây, ở đây là một cái cụm endangered species, một cái cụm danh từ, được không? Và species ở đây là giống loài, cho nên mình sẽ chọn cái cụm danh từ nào mà liên quan tới giống loài. Ở đây mình sẽ thấy có câu đi, những cái loài động vật mà có xu hướng biến mất trong tương lai, được ha? Hay mình hiểu là những cái loài động vật mà bị đe dọa, đúng, bị nguy hiểm. Đây, Number 4, if they're not protected, pandas could soon become extinct in the wild, right? We have the word extinct, okay? And you see that the noun of it, extinction. Some kind of animal would be able to exist in the future. They will be disappear in the future. All right. So it means extinct or the same meaning with not existing anymore. F. Number 5. After many years of research, scientists developed a way to repair a human heart. All right. We have the phrase research. Research here would be the same with study. You spend a lot of time to do about the things which you can believe that it will happen in the future. Research. Here you see this is serious study of a subject to discover a new idea or information. Right, hay mình hiểu đó là gì?
nghiên cứu, đúng không ạ? Mình dành nhiều thời gian hay là một cái quá trình nghiên cứu serious, nghiêm túc về một cái lĩnh vực nào đó để khám phá ra một cái ý tưởng mới hoặc là một cái thông tin mới. Được ha? Some people think smoking should be illegal in all public places, and I'm all for letting people smoke where they want. All right, we have the phrase all for. Ok, ở đây mình hiểu cái phrase này nếu mà đứng trong vai trò thì mình thấy là dùng như là một cái kiểu mà để thêm vào thôi. All for letting mình hiểu giống như là một cái phrasal verb, cái động từ được sử dụng như là một động từ vậy đó. Rồi, một vài người thì nghĩ rằng cái việc hút thuốc nên bị nên được gọi là bị cấm, đúng không? Illegal, bất hợp pháp ở tất cả những cái nơi công cộng, nhưng mà tôi lại all for cái chuyện đó là để cho người ta hút thuốc nơi mà người ta muốn. Rồi, vậy thì cái chữ all for nó sẽ thuộc về cái động từ còn lại của mình, đó là be. To support and agree with something very much. Tán thành, đồng ý, đúng không? 7. The doctors were able to roast themselves in the laboratory to create healthy body parts from them. Okay, we have the phrase stem cell. Okay, stem cell. So you will find the meanings of it in the list of definition, and you will be stopped by G. Right? You see that a kind of cell, stem cells and cells. Okay, một cái loại tế bào trong cơ thể mà có thể được divide, có thể được chia ra, có thể được phân tách ra và phát triển thành một cái tế bào khác trong cơ thể. Here this is G. Không biết mình có hiểu sai không, nhưng mà đây mình hiểu như tế bào gốc, đúng không ạ? Những cái người bác sĩ thì có khả năng để nuôi cấy cái stem cell này trong phòng lab và tạo ra một cái cơ thể khỏe mạnh từ cái tế bào này. Ok, thì cái bài của mình nó sẽ là chắc chắn là sẽ về cái vấn đề là nhân bản, được không? Mình sẽ có một vài cái từ cần thiết ở đây. Rồi, mình điểm lại những cái từ này tí xíu nữa ha. Weird, từ đầu tiên, weird. Scarce, next one, extinction or endangered species. Extinct. Sorry. Listen. Number 2, A. Number 2, A. So sorry, I forgot. Thank you. All right. Right, sửa là A nhưng mà gõ vô là D. So sorry. Thank you very much for fixing my mistake. Right. 3, endangered species, extinct, research, and 6, all for, and the last one, stem cell. Okay. Mình có thể để ý cái từ all for này, có thể chèn vô, đúng không? Tại vì mình nói là I agree with something, this is a good idea, something, I'm all for. Thường cái từ này nó sẽ rất là phù hợp khi mình đang đưa ra quan điểm về một cái vấn đề gì đó. Right, we go to this part of listening, comprehension question. And you see with this part, we have multiple choice and short answer question. Okay, now look at the question first. What kind of animals have been cloned in the past? Actually, that you will listen to the conversation and you will get this information. You will listen to the type or the kind of animal. But in the past. 2, what kind of cloning does Nancy disagree with? Disagree. Number 3, what are some positive way cloning might be used in the futures? Because the people ask you some positive ways, actually, that we need to have some item, some idea to be listed. Number 4, the pet cloning service cost. Vậy thì cái chi phí của cái dịch vụ nhân bản pet thì khoảng bao nhiêu tiền? Next one. 5, scientists in Korea have cloned. Here you need to have a kind of animal, a sheep, a panda, dog. And the last one. Andrew thinks cloning and stem cells research are. Vậy thì các bạn Andrew này anh cho rằng hay là nghĩ rằng cái việc nhân bản và những cái nghiên cứu về tế bào gốc thấy similar, different or scary. Ok. Rồi, chắc là mình sẽ nghe bài này ha các anh chị.
Trong lúc mà mình nghe thì, nếu như mình có câu trả lời thì mình cứ gửi lên ha. Thank you. Page 226, Activity 6. Pronouncing noun plus noun combinations. Baby decorations. Chapter 10, Ceremonies. Page 223, Activity. Page 205, Activity 2. Previewing vocabulary. Nouns. Page 192, Activity 2. Page 199, Activity 3. Comprehension questions. Your dog is so adorable, Nancy. How old is he? 11. Wow, that's pretty old. Yeah, I just love him so much. I don't know what I'll do when he's gone. Well, you can clone him, you know. Clone him? You're joking, right? Yeah, of course, but actually it is possible. Scientists in Korea have cloned a dog, you know. I saw a picture of it in Time magazine. Really? I've heard of cloned sheep and mice and rabbits, but not pets like dogs. Oh, yeah. Believe it or not, there is a company in California that offers a pet cloning service. For $15,000, you can have an exact copy of your pet. That's so weird. Actually, it kind of scares me. Pretty soon they'll start cloning people and then... Nah, I don't think that's gonna happen. I think cloning will be used in positive ways. Like what? Like saving endangered species. For example, scientists could save the giant panda and other animals before they become extinct. Oh, yeah, and another thing. I heard that scientists will be able to clone body parts. You know, just grow a new heart or a new tooth. Uh-huh. That's what stem cell research is all about, which is similar to cloning. A lot of medical problems are going to be solved with that for sure. Well, I'm all for that, especially if it can help us live longer. Or if they can help your dog live longer, right? Right. Page 199, Activity 3. Comprehension questions. Your dog is so adorable, Nancy. How old is he? 11. Wow, that's pretty old. Yeah, I just love him so much. I don't know what I'll do when he's gone. Well, you can clone him, you know. Clone him? You're joking, right? Yeah, of course, but actually it is possible. Scientists in Korea have cloned a dog, you know. I saw a picture of it in Time magazine. Really? I've heard of cloned sheep and mice and rabbits, but not pets like dogs. Oh, yeah. Believe it or not, there is a company in California that offers a pet cloning service. For $15,000, you can have an exact copy of your pet. That's so weird. Actually, it kind of scares me. Pretty soon they'll start cloning people and then... Nah, I don't think that's gonna happen. I think cloning will be used in positive ways. Like what? Like saving endangered species. For example, scientists could save the giant panda and other animals before they become extinct. Oh, yeah, and another thing. I heard that scientists will be able to clone body parts. You know, just grow a new heart or a new tooth. Uh-huh. That's what stem cell research is all about, which is similar to cloning. A lot of medical problems are going to be solved with that for sure. Well, I'm all for that, especially if it can help us live longer. Or if they can help your dog live longer, right? Right.
All right. So you see that in conversation there are two people, and they are discussing about our topic today. This is cloning. Okay. Some people believe that this is the positive way um, to keep the animal or to help protect this in endangered specific. But some people in the conversations just feel scary about cloning. All right. Now we will answer this question together. What kind of animals have been cloned in the past? All right. I believe that you got the answer. Sheep, mice, and rabbit. Oh, really? Now listen again. Page 199. Activity 3. Comprehension questions. Your dog is so adorable, Nancy. Okay. Your dog is so adorable, Nancy. Ở đây mình có một cái từ adorable, the same meaning with cute. Adorable. Con chó của bạn thật là so cute, thật đáng yêu đúng không ạ? Thật dễ thương đúng không ạ? How old is he? 11. Wow, that's pretty old. Yeah, I just love him so much. I don't know what I'll do when he's gone. And you see that the Nancy's dog is so old, maybe 11 years old, and Nancy is afraid that one day the dog will be die because she say that I don't know what to do when he's gone. Tôi không biết anh ấy sẽ làm, tôi sẽ làm gì nữa khi mà nó biến mất, đúng không? Nó chết đó, ấy là vậy. Này. Well, you can clone him, you know. You can clone him, you know. Bạn có thể clone nó. Clone him? You're joking, right? Yeah, of course. But actually, it is possible. Of course, but actually, it is possible. Điều đó có thể. How? Scientists in Korea have cloned a dog, you know. Scientists in Korea, những cái nhà khoa học ở Hàn Quốc just have cloned a dog. I saw a picture of it in Time magazine. Really? I've heard of cloned sheep and mice and rabbits. Khúc này rất là lạ đúng không ạ? Really? I've heard of. Tôi đã nghe về. I heard of cloned sheep, mice, and rabbit. But not pets like dogs. But not pet, nhưng mà không phải là những cái con thú cưng như là con chó đó ha. Sheep and rabbit. Okay. Number 2. What kind of cloning does Nancy disagree with? Oh, yeah. Believe it or not, there is a company in California that offers a pet cloning service. Okay. Believe it or not, bạn tin hay là không? So there is a company in California. Có một cái công ty ở Cali that offers a pet cloning service. And you will hear the cost of this service. Mình sẽ nghe cái giá của cái dịch vụ này ha. For $15,000, you can have an exact copy of your pet. Okay. For $15,000, so you can have an exact copy of your pet. All right. If this is $15,000, so you easily see here, right? Now, we still have 2 questions, 2 and 3, that need to be answered. That's so weird. Actually, it kind of scares me. Actually, it kind of scares me. Pretty soon, they'll start cloning people and then... Nah. Okay. Pretty soon. Chẳng bao lâu nữa, they will start cloning people. Rồi, vậy thì cái điều mà cô này sợ đó là chẳng bao lâu nữa người ta sẽ bắt đầu nhân bản con người đó. Thế cho nên mình sẽ trả lời đó là cloning hay là human hay là people cloning, cái loại nhân bản con người. Được ha? Rồi, 3. What are some positive ways cloning might be used in the future? So you see that in the conversation, Andrew, actually there are 3 people. Andrew, he will give some positive idea about cloning.
All right. That could be used to support for some worries of Nancy's about cloning. I don't think that's going to happen. I don't think that's gonna happen. I think cloning will be used in positive ways, Cái này mình nghe positive way đúng không ạ? Like what? like saving endangered species. The first one, like saving endangered species. Được ha? This is the first idea. Cứu rỗi hay là cứu sống những cái loài động vật mà bị đe dọa. For example, scientists could save the giant panda and other. Okay, for example, the scientists can save the giant panda. Ở đây mình nghe giant panda. Alright, and you know that panda is a kind of rare animal in China. Alright, so you see that the people value the positions of panda in their societies. Okay, right. Animals before they become extinct. Oh, yeah, and another thing. Oh yeah, and another thing là cái ý số 2, nói về cái positive way. I heard that scientists will be able to clone body parts. I heard that scientists will be able to clone the body part. Người ta có thể nhân bản ra những cái bộ phận trên cơ thể. You know, just grow a new heart or a new tooth. Như là nuôi cái new heart, một cái trái tim mới hoặc là một cái răng mới. Được ha? Vậy thì ngay chỗ này nó sẽ là gì đây? Clone the body part. Đấy. That's what stem cell research is all about. Và ngay khúc này thì họ đề cập tới cái vụ đó là stem cell research. Mình sẽ nghe cái phrase này. Đây, stem cell research, những cái nghiên cứu về tế bào gốc. Similar to cloning. It's similar to cloning. Nó cũng tương tự. Mình nghe cái cụm similar to cloning. Nó tương tự với cloning. A lot of medical problems are going to be solved with that for sure. A lot of medical problems are going to be solved. Những cái vấn đề mà liên quan về mặt y học sẽ được giải quyết, được không? Vậy thì ngay chỗ này mình có thể có một cái ghi chú đó là solved medical problems. Đấy. Next one. Well, I'm all for that, especially if it can help us live longer. Okay. Well, I'm all for that. Tôi ủng hộ điều đó. I support that. Especially if it can help us live longer. Nó có thể giúp cho chúng ta sống lâu hơn. If they can help your dog live longer, right? Or they can help your dog live longer. Và nó có thể giúp cho cái con chó của bạn có thể sống lâu hơn, đúng không? Vậy thì ngay chỗ này. Rồi, vậy thì cái vấn đề positive way đó. Right, it could have some help in a positive way that cloning may be used in the futures. First, it can save endangered species, and giant panda could be a perfect example here. Next one, so with the techniques of cloning, the people can have to copy to make a new exact copy of the body parts that could help people to solve a lot of medical problems, and as a result, it could help people to live longer, đúng không? Này. This one. Next one, number 5. Scientists in Korea have cloned. This one, can you answer this? 5 and 6. Những cái nhà khoa học ở Hàn Quốc đã nhân bản một cái loài động vật, chắc là không phải là panda mà phải là con. Hồi nãy trong đầu bài có nói đúng không ạ? Mình trả lại tí xíu thôi. Đâu gì đâu, ở trong bài có nói. Yeah, of course. But actually, it is possible. Scientists in Korea have cloned a dog, you know. Đúng không? Scientists in Korea have cloned a dog, you know. So this is
C, rất là rõ ha. Right, and the last one, and through things cloning and stem cell research are similar. Hồi nãy mình có ghi chú cái này rồi, cho nên mình sẽ chọn là A, được chưa? Nào, bài này thì là cái vấn đề ngắn về cloning thôi. Right. But you know that some people feel very scary about cloning because they are afraid that people will belong and like a sci-fi science fiction movie. So you know that cloning people with a very large number so could destroy the world and to dominate the real people. Okay, this is something from the science fiction film I have seen before. Okay, but there are some positive idea about the idea of cloning. All right, as I told you before, it can save the endangered animal. It can help the people to grow the new body parts of the people, and then help the doctors and the medical researchers to solve a lot of medical problems. And as a result, so all kind of things can happen. Our human being could be living longer in the future. Được không? Rồi, thì đây là một vài ý tưởng trong cái bài cloning để cho mình có thể hình dung một tí xíu, được không? Ở đây có một vài câu hỏi, chắc là các anh chị sẽ phải suy nghĩ để trả lời, được không? Về cái vấn đề nhân bản hoặc là vài chung chung là những cái từ vựng mà mình vừa mới xem, mình ôn lại thôi. Rồi, câu đầu tiên. If you could clone one animal or one person, what or who would it be? Okay. 2. What are some examples of endangered species? Why do some animals become extinct? Câu này khá hay. 3. Are you for spending government money on medical research? Or should private companies pay for it? Thế thì theo bạn là bạn có ủng hộ cái chuyện là dành tiền của chính phủ, được không? Có nghĩa là ngân sách, đúng không, của nhà nước cho những cái nghiên cứu về y học, hay là những cái công ty tư nhân nên trả tiền cho việc đó, được không? 5. Does the idea of cloning humans scare you? Cái việc mà nhân bản con người có khiến bạn sợ hãi hay không? Do you think it would be weird if a clone of you existed? Được không? Bạn có nghĩ rằng điều đó sẽ rất là kỳ lạ nếu như có một cái nhân bản, chính bản thân bạn đang tồn tại. Đó. 6. Does the government of your native country support stem cell research? And do you? Rồi, mình có 6 câu hỏi, đúng không? Mình không cần phải trả lời, mỗi người không cần phải trả lời hết 6 câu hỏi. Just choose the question that you are able to answer. Okay. Any. Chọn bất kỳ hả các anh chị? Rồi, phần này mình cần khoảng 5 phút. 5 minutes for you. 6 câu hỏi gì ít nhất cũng phải có 6 người trên lớp trả lời, đúng không ạ?
Right. Okay. Ah, from Miss Kim Queen, right? You answer for question number 2. Some animals of endangered species include tiger, elephant, and sea turtle. I would like to say it again. Question number 2. What are some examples of endangered species? Okay, that's good. Some kind of like tiger, elephant, sea turtles, pandas. Okay. And you continually answer the question number 6. Does the government of your native country should support stem cell research? You say yes. The government in my country does just support stem cell research. I also believe in supporting such research as it holds promise for treating various medical conditions. Okay. So how about Mr. Lewis, you answer for 3. Animals can become extinct for a variety reasons. Pollution, climate change, disease, habitat loss, okay, and equations and human activities. Okay, could you explain the reason why the animal loss could be a cause from the climate change? Why is like that? Why climate change could be a good reason for the animal extinction? We still have the question number 4 and number 5. All right, other person in the class can answer these questions.
Này, no one answer anymore. Right, question number 3. Question number 3 you answer already. If you could clone one animal or one person, what or who would it be? Okay. This happens a lot in some science fiction movie because the people really miss their family member when some of them pass away. So they try to do the cloning on this person, which the idea of liking to see this person again. But you know that when when you're cloning someone, you just clone the body and you just have the same body of this person, but the personalities and the thinking of this person is not belong to the human beings. All right, so you just see this person, but you cannot feel this person. All right. And you know that if I could clone one animal or one person, I would choose to clone one animal. Okay, because I had a dog in the past, but it passed away because it's so old, right? And I would like to see this animal again. Okay, but person, I don't think it's gonna happen, right? So I choose to clone the animal instead of a person. So how about you? Question number 4. Are you all for spending government money on medical research? You answered this already? Or should the private company pay for it? I think the government money should be spent on the medical research because there's some serious disease that need to be solved in our societies. Okay, and the private company just like the sponsor could pay the money to partly help the government budget. Okay, and the private company just deal with their it's a kind of volunteer, so they would use their money like they have for the government budget. Okay, and all the things should done by the government budget. I think so. Question number 5. No idea. Right. If all of you don't have the answer for these questions, so you can put the question as a homework. Right. I think that you should answer this question in your homework. Rồi, sáng hôm nay thì mình học tới đây thôi ha các anh chị. Rồi, hôm sau mình sẽ học tiếp. Chiều nay thắc mắc, các anh chị sẽ thắc mắc là chiều nay mình có học hay không. Chiều nay các anh chị nghĩ ha, tại vì em có lịch bận đi công tác, định là sẽ đi một số nội dung cho lớp mình sáng hôm nay luôn. Nhưng mà tại vì là lớp mình cũng hơi ít tương tác với lại bài nó cũng hơi mới với các anh chị, cho nên là chỉ có một số người tương tác thì nó cũng không có gọi là hào hứng lắm. Cho nên là mình sẽ để cho các anh chị xem tài liệu trước và mình sẽ để dành những nội dung phía sau này trong cái buổi học bù của lớp mình. Bây giờ mình sẽ chốt nội dung với lớp mình trước đi ha. Chốt cái thời gian học bù với lớp mình luôn để các anh chị nào hôm nay vắng đó mình có thể thông báo lại về cái thời gian học bù cho lớp mình. Các anh chị có thể cho ý kiến ha. Tại vì vậy mà các anh chị ít tương tác với mình cũng gọi là vậy listening and speaking, nhưng mà chỉ có mỗi listen không ai speak hết, có mỗi mình speak thì nó hơi buồn một tí. Rồi, cái lịch học bù của lớp mình là vào ngày 7 và ngày 8 đó, ngày 7 và ngày 8 tháng 9. Các anh chị cho ý kiến xem là ngày này lớp mình có bận lịch gì và ok không ạ?
Là học buổi tối thôi cô. Đúng rồi. Là mình học buổi tối, mình học từ buổi chiều 16 giờ rưỡi ha các anh chị. Ủa lộn, 16 giờ rưỡi. 6 giờ rưỡi chiều, tức là 18 giờ rưỡi. Ok. Được không ạ? Dạ được. Tại vì nếu mà tính trên cái lịch thì mình thấy là ngày 7 đó là các anh chị có lịch học tự học self study đúng không? Nghe nói 4 trên hệ thống đó, thì mình dành cái buổi đó mình học chính thức luôn cũng được. Ngày 8 thì cũng trống lịch cho nên mình tận dụng mình học luôn ha. Rồi, vậy tạm thời là chiều nay các anh chị nghỉ ha, tại vì chiều nay mình có lịch đi công tác cho nên là không có online chiều nay được đâu. Nhưng mà thường mình cũng không thích dạy buổi chiều các anh chị cũng không có tinh thần để học chiều chủ nhật đâu, tại vì đa số là dành thời gian cho gia đình không mà. Vô học thì cũng không ai tương tác, cũng im ru thì nó cũng buồn. Cho nên là chiều nay nghỉ. Qua lễ chúng ta sẽ gặp nhau ngày 7, ngày 8 tháng 9 và một buổi sáng chiều ngày 10 tháng 9 nữa. Ok ha, được ha. Rồi sẽ gửi lại cho lớp mình hai cái giáo trình để mình có nhiều cái sự nghiên cứu thêm. Rồi, thống nhất ha các anh chị ha. Dạ. Rồi, ok. Nếu mình không mình có thắc mắc gì không ạ? Quên hỏi. Thi cử sao con? Thi với con. Thi thì mình có 2 kỳ thi ha các anh chị ha. Thi để lấy điểm quá trình để giữa học kỳ, và cái kỳ thi cuối học phần. Kỳ thi cuối học phần thì mình đã làm kỳ 1, mình đã học kỳ 1, học kỳ 2, học kỳ 3, thì tới học kỳ 4 thì thi kết thúc học phần nó cũng giống như vậy thôi. Thì mình sẽ thi 2 kỹ năng, đó là kỹ năng nghe và kỹ năng nói. Còn đối với thi giữa kỳ để làm bài quá trình thì mình sẽ cho cái bài test để các anh chị làm bài ha. Rồi, về nội dung bài test thì mình sẽ làm bài test trắc nghiệm. Phần nghe 20 câu. Mình có thời gian nghe. Trong khoảng thời gian đó thì mình nghe và mình gửi câu trả lời mình lên. Được chưa? Thì mình sẽ chấm điểm trên phần nghe này. Rồi. Cái phần này thì sẽ được làm trên Google Form, nhưng mà bây giờ thì các anh chị chưa làm tại vì các anh chị mới học buổi đầu thôi. Được ha? Thì mình tầm khoảng là sau lễ á, mình sẽ gửi cho các anh chị bài này để các anh chị làm bài. Được không ạ? Rồi nó có hạn chế hay là có nằm trong nội dung gì không cơ, hay là sao? Mình đang hỏi phần nói cuối học phần đúng không ạ? Dạ, Tại dạ. vì phần giữa học phần thì mình chỉ làm bài kỹ năng nghe thôi. Còn phần nói cuối học phần thì mình học theo chủ đề nào thì mình sẽ nói theo chủ đề đó ha các anh chị. Trong cái một lát nữa em sẽ gửi cái giáo trình cho mình, thì nó có 2 bài nó liên quan tới business, là liên quan tới vấn đề mà tiền bạc trong kinh doanh như thế nào đó. Thì mình sẽ học trong cái chủ đề đó. Thì cuối mình có một cái buổi ôn. Buổi ôn của mình đó là vào ngày 7 tháng 10, đầu tháng 10. Thì trong cái buổi này em sẽ giới hạn lại đề cương câu hỏi cho mình của phần nói, để các anh chị soạn bài trước để đi thi nói ha. Rồi. Okay. No question. Mình hết câu hỏi rồi đúng không ạ? Yeah. Rồi, nếu mà mình anh Huy Giáp, anh có câu hỏi gì đúng không ạ? Dạ, cô cho em xin số điện thoại luôn, có gì lớp liên hệ cô. Dạ được ạ. Hình như mình có đại diện của lớp mình, nhưng mà hình như sáng nay anh đã nghỉ, thì các anh chị có thể liên hệ với em qua số này ha. Dạ. Rồi, đây là số Zalo ha. Các anh chị có thể nhắn tin cũng được, không sao. Dạ, cảm Rồi. ơn. Rồi, thì mình hết câu hỏi đúng không ạ? Còn nếu mà mình có câu hỏi gì thì mình cứ nhắn tin, không sao hết. Rồi, cảm ơn các anh chị đã cố gắng đăng nhập vào học sáng nay. Thì hy vọng là lần sau gặp lại thì lớp mình có nhiều tương tác hơn ha.
Thank you everybody for joining the class. So I wish you would have the wonderful Sunday today together with your family and your friends. Bye teacher. Okay, goodbye. See you. À, các anh chị nào, quên cái. Hôm nay các anh chị nào đang nhập vào học, mình gõ tên lên khung chat em điểm danh tí xíu ha. Quên mất phần này rất quan trọng. Mình gõ cái tên đầy đủ của mình trên khung chat á. Đấy. Right, thank you. Good.